Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay con Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay con lại tiếp tục hành trình 3001 câu chuyện 3001 kể câu chuyện cây viết. Đây là một trong những cái hành trình mà con nghĩ nó cũng đòi hỏi sự kiên trì, và để chúng ta cũng đi làm cùng với nhau được thì rất là tuyệt vời. Và hôm nay con xin phép kể câu chuyện cây viết bằng hai thứ tiếng, đó là tiếng Anh và tiếng Việt. Đầu tiên, con xin phép kể câu chuyện cây viết bằng tiếng Việt. Và cả nhà cũng thấy đó, khi câu chuyện cây viết này nó mang ý nghĩa gì, nó sẽ rút ra được cho ta 4 bài học rất là tuyệt vời. Vậy thì trước khi mà biết được đến 4 bài học này thì chúng ta hãy cùng nhau kể câu chuyện cây viết. Vật này là gì? Các bạn gọi đây là cây viết. đối với chúng ta Đối với chúng ta, đây cũng là cây viết. Và khi chúng ta đưa vật này, nếu tôi đưa vật này đến trước mặt con cún, chú ta sẽ làm gì với vật này? Chú sẽ cắn và gặm nó. Chú cún không xem đây là vật dùng để viết, mà cún xem đây là một món đồ chơi. Vậy thì câu hỏi đặt ra là ai đúng? Con người đúng hay con cún đúng? Đây là cây bút hay là món đồ chơi? Cả hai đều đúng, và cả hai đều có thế giới quan riêng của mình. Đối với chúng ta, đây là cây viết. Đối với con chó, đây còn gọi là món đồ chơi. Mọi người thì đều có thế giới quan của họ, không đúng cũng không sai, và chúng ta không có quyền áp đặt ý kiến chủ quan của mình lên người khác. Vậy bây giờ, nếu tôi đặt cái vật này vào trong phòng trống, con người và chú cún tất cả đều đi ra ngoài. Ngay tại thời điểm này, vật này sẽ là cây bút hay là đồ chơi để gặp? Nếu là cây bút thì là cây bút đối với ai trong phòng này không có con người, và cũng không phải là đồ chơi. Cho nên ngay lúc này đây, nó không là gì cả. Không phải nó mất đi mà không phải nó mất đi mà mọi thứ đều có tính không. Cho nên nó có tiềm năng vô hạn để trở thành bất cứ điều gì. Vì nếu như một người bước vào trong phòng trước và nhìn vật này, vậy thì vật vậy thì ngay tại thời điểm đó nó sẽ trở thành là gì? Là cây bút. Còn nếu bây giờ chú chó cũng bước vào trong phòng trước và nhìn thấy vật này, thì ngay tại thời điểm đó, vật này là gì? Nó là đồ chơi hay là cuộc xương? Còn nếu cả hai cùng bước vào phòng thì vật này trở thành gì? Trở thành cả hai, vừa là cây viết vừa là cục xương. Vậy câu hỏi lại đặt ra rằng, tôi nhìn thấy cây viết và con chó thì nhìn thấy đây là đồ chơi. Vậy cây bút đến từ đâu? Từ tôi hay từ phía nó? Đến từ tôi. Vì nếu cây bút đến từ phía nó thì con chó cũng sẽ nhìn thấy cây bút. Kết luận, mọi thứ trong cuộc sống đều đến từ phía chúng ta. Tôi sẽ chịu trách nhiệm 100% về những gì đã xảy ra đối với mình. Vậy có một lại, nếu như mọi thứ đến từ nếu như mọi thứ đến từ tôi, nếu mọi thứ đến từ tôi thì tôi có thể ước cây viết thành bất cứ thứ gì không? Hãy biến nó thành kim cương, kim cương, kim cương. Nhưng không có là gì hết. Nhưng kết quả là không thể, và nó không là gì hết.
Why là tại sao, và thời điểm này tại sao, và điều gì đang thực sự xảy ra với chúng ta. Mọi việc đến từ tôi, nhưng không thể ước biến nó thành không thể tôi, nhưng không bằng cách ước mà có được. Mọi việc đến từ tôi, nhưng không bằng cách ước mà có được. Nó đến nó đến bằng cách gieo hạt mầm, gieo vào tâm trí tôi hạt mầm, gieo vào tâm trí tôi hạt mầm, và nó sẽ nảy mầm. Chỉ khi chúng ta thay đổi cái dấu ấn bên trong tiềm thức thì chúng tiềm thức chúng ta thì mới tạo ra quả như mong muốn. Vậy 4 bài học từ câu chuyện cây viết. 1. Tôn trọng quan điểm và quan điểm hay thế giới quan của người khác. 2. Mọi thứ đều có tính không nên nó có tiềm năng vô hạn. 3. Mọi thứ đến từ hạt mầm trong tâm trí của tôi. Tôi sẽ chịu trách nhiệm 100% kết quả của mình. 4. Không thể chỉ ước mà có, gieo hạt để có kết quả, hành động, lời nói, ý nghĩa. Đó là câu chuyện cây viết bằng tiếng Việt. Và bây giờ tôi tiếp tục chia sẻ nó bằng tiếng Anh nhé cả nhà. The story pen. The story pen. What is this object? You call this a pen. For us, it is a pen. When I bring, when, if I bring this object in front of the dog, what will the dog do with this object? He will bite and nod. And the dog does not see it as a writing tool. The dog sees it as a choice. So, question. So, who is right? So, who is right for human? The human using it. The human using it, or the dog using it. This is a pen, and that is a choosing choice. Both are right. Both have their own perspective. For human, this is a pen, and for the dog, this is a choice. Everything have their own perspective, and everything have their own perspective. So there is no right or wrong. We can't, we do not, we do not, we don't have, the right, we don't have the right to impose your subjective opinions on others. Now I place this object into an empty room. Both a human and the dog have left, and at that moment, is the object a pen and a choosing choice? If it is a pen for whom? In the room, there is no person, and it is not a choice either. Therefore, at that very moment, it is the
It is nothing. It is nothing, and not that, and not that, and not that it ceased to exist. It ceased to exist. So everything have emptiness, the emptiness nature, and it has infinity potential to become anything. Because if a person enter the room first and sees this object, what does this object become at this moment? It is a pen. And what if the dog if a dog enter the room first and see it? What does it become at this moment? Become at that moment? Oh, it's a chewing toys. It is a chewing toys. If both come into the room and together, both comes into the room together, enter the room together. And what does this object become? Becomes both a pen and a chewing toys. Question. If I see a pen, why the dog see a chewing toys? Where does the pen comes from? From its side, or from my side, or from its side? It comes from my mind. It comes from my mind. Because if the pen came from itself, then the dog would also see this as a pen. Conclusion. Everything comes from outside. Everything in light comes from my side. Come from my side. I am 100% responsibility for what happens to me. So if everything come from me, but can I wish? But not by me. Can I wish for? If everything come from me, can I wish for this pen to become anything? Transform into diamond. The result is that it cannot. It is still a pen. Why and what is actually happening here? Everything comes from me, but not by me wishing for it. Everything, it comes from planting seed in our mind that grows sprout. Even when the impressions, if the impressions in our subconscious changes, can we create a desired result? 4 lessons from the pen story. 1. Respect other perspective and or worldviews. Respect other perspective or worldview. 2.
Everything has emptiness. Everything has emptiness. So it has infinity's potential to become anything. 3. Everything comes from the seed in our minds. I am 100% responsibilities for my result. Responsible. So I am 100% responsible for my result. Can't wish it. Can't wish for it. Plan it to get result. Actions, words, thoughts. That's all. Thank you for listening.